Giờ nay tôi xa quê, đêm đã khuya, tôi nằm nhớ về mẹ. Mẹ ơi, con nhớ mẹ rất nhiều. Ngày xưa lớn lên con thường hay bên mẹ. Căn nhà nhỏ xinh ấm nghĩa tình. Giờ nay con lớn lên rời xa quê hương mình, để mẹ một mình nhớ con mái tóc bạc. Tình yêu bao la, tình thương mẹ dành cho con như núi cao như biển lớn. Lòng con xin khắc ghi tình yêu công ơn này, mẹ dạy điều chỉ con nhớ hoài. Cầu cho mai sau mẹ luôn sống lâu với con, khỏe mạnh bình an cả cuộc đời. Âu ơ, âu ơ.